Bà già, hàng nè. Tự mày. Đâu, đưa tao coi. Cái này xấu quá. Lẹ lẹ đi. Cái này được nè. Ít gì? Giờ có lấy không? Nhìn nè. Cái này cũng đẹp nè. Ê, ngoài kia gì đẹp ghê luôn bay. Mà chỉ cái gì? Tao có thấy cái gì đâu. Mà cái vỏ sò đây của tao đâu rồi? Ai biết đâu. Mày lấy chứ ai lấy? Mày nói gì vậy? Mày tin tôi đặt vô. Lần nghe tiếng chuông là con An lại chạy đâu về phía nhà thờ á. Chắc đi ăn cắp cái gì đó. Đi. Thôi, qua đây chơi đi mày. Cho mày trường. Đau. Lại mày. Chết mày chưa? Vô mày. Ê, chơi ăn gian hả mày? Đâu, có chơi ăn gian đâu. Trời, bữa sau mà ăn gian là không chơi nữa nha mày. Làm cái gì mà ngày nào cũng chạy nhảy om sòm vậy? Sơ, con An nó định ăn cắp tiền Đức Mẹ á Sơ. Đúng rồi á Sơ. Sơ thấy An đang cầu nguyện với Đức Mẹ mà. Còn tụi con á, giờ này làm gì ở đây nữa? Mau về nhà ăn cơm đi. Mẹ, đóng tiền học. Nhiều. 1,2 triệu. Mấy tháng mà 1,2 triệu? Thì 2 tháng. Bữa giờ ba mày chạy xe có đồng nào đâu. Sắp tới còn đi khám lại cái phổi, mất cả 1 triệu bạc. Vậy thôi, khỏi học nữa. Sơ thấy An đang cầu nguyện với Đức Mẹ mà.
làm gì ở thùng tiền Đức Mẹ vậy? Con lâu tượng Đức Mẹ không mà. Sơ làm gì căng? Ai vậy con ăn nói hỗn hào như vậy hả An? Sao Sơ lại giúp con? Sơ biết gia đình con đang rất khó khăn, nên con mới phải làm như vậy. Nhưng con phải biết điều này là mặc dù tiền rất cần thiết, nhưng con cũng không thể vì nó mà đánh mất tất cả được. Sơ ơi! Con xin lỗi Sơ. Tiền là thứ cần thiết, nhưng không phải vì nó mà con đánh đổi tất cả.